Trong quý 1 năm 2023, Cục Hàng không Việt Nam sẽ thí điểm triển khai xác thực sinh trắc học khi công dân làm thủ tục đi máy bay. Phương pháp mới góp phần đảm bảo an ninh trật tự xã hội, giảm thời gian làm thủ tục chuyến bay, tăng độ chính xác, đồng thời tăng cường phát hiện hành khách sử dụng giấy tờ giả đi máy bay và sàng lọc các đối tượng bị cấm bay, bị truy nã. Trước mắt, công tác này sẽ được thí điểm trong quý 1 và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải kết quả sơ bộ, đề xuất phương án giải quyết. Đến đầu quý 2 sẽ tổ chức hội nghị trao đổi, thống nhất yêu cầu, quy định, cách thức triển khai.